các máy. You will have a sequence of what to do and how to start it. It's in the manual. We'll look at it tomorrow more, but I want to start doing it today so you get used to it. So first things first, who wants to do it? First things first, open the water. Đầu tiên là mình sẽ phải mở nước trước. Mở Okay, nước này. that's one. And there's the open water number two. Nope. Right. Below. Yep. That's the one. Open. Mở nước ở đây. Rồi. Thứ hai là mở nước ở đây. Okay. Electricity. Sau đó mình mới mở điện. On. Điện mở tất cả 4 cái automat ở đây. Okay. Now, first thing we need to do is turn on the chiller because we have 20 minutes to wait. I mean, now it's already okay, but 20 minutes. So, show them how to turn on chiller. Bây giờ mình sẽ bật cái máy, sau đó mình bật cái này, đợi khoảng 20 phút để cho nó làm lạnh. Okay. So, now chiller is on. It shows you temperature. Mình có thể nhìn được cái nhiệt độ. So make sure it's 15, đây chính là cái nhiệt độ của nước. Degrees. Nhiệt độ của nước, còn nhiệt độ dưới này là nhiệt độ mình cài đặt. Đây là nhiệt độ của nước hiện tại. Okay. But the real indicator is make sure it's wet. Okay. If it's not wet, it's not good. Okay. Nó nói chung là nó ẩm ướt là tốt, ẩm ướt là tốt. Nếu không có nước, không ẩm ướt thì là không tốt. Lạnh như là cái gì cũng vậy. Okay. Once you turn on water, electricity, go ahead and turn on the charge pump. And you will notice the pressure will go from here to here. Okay, turn on. Bật cái công tắc ở đây để bật bơm lên thì nó sẽ tăng áp suất, nó sẽ tăng lên. Okay. Sometimes there's air inside of here. So if there's air, thỉnh thoảng mình sẽ phải reset cái bộ lọc này. okay. Mình thấy cái này nó tăng lên thôi. Now go ahead and turn on the main pump switch. Mình sau đó mình bật cái nguồn ở cái này lên. Bật nguồn máy tính. And you will notice the computer will turn on automatically. Đợi cho máy tính của mình khởi động xong cái giao diện Windows. Okay. The VFD will turn on also. So VFD now turned on. Computer turning on. The computer turn on when you turn on power. Automatic. It turns on automatic. Automatic. Okay.